Xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. 4, 3, 2, 1. Đây là chương trình Sống Đời Sống Phật. Nhật Tường xin thân ái kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, Đại Đức Thích Anh Minh sẽ đến với chúng ta và giảng cho chúng ta về đề tài kỹ thuật sự giao tiếp giữa người và người với nhau. Và giờ đây, Nhật Tường kính mời quý vị lắng lòng đón nhận lời thuyết pháp thanh tịnh của Đại Đức Thích Anh Minh. Nam mô Di Đà Phật. Chúng con kính chào thầy. How are you, thầy? How are you? I am fine, thank you, thầy. Well, thank you again for coming to the show and teaching me and helping me along with all the young audience out there on the cultivating path. Of course. Okay, thầy. Okay, thầy. Well, last show we end the show on why is the reason why that just a little negative thought or negative image and anything based on negativity will easily destroy what you build. Yes. Okay, would you like to recap that, or would you want to go on? Just briefly recap it before I have a next question for you for today. Of course. I said earlier, or I said last episode, is that when you build something on a negative basis, it's kind of like when you're building that wall, when you're building that frame, when you're building that roof, at the same time you're just digging a hole, you know. And eventually, that one day when that hole is going to be so big and that the house is just going to collapse from the inside out. It's just you yourself is destroying the house. Okay. Not anything, because you cannot destroy the positive energy. Okay. At the same time, you cannot destroy the negative energy. But if you have a large amount of something else of its counterpart, it's going to take over. That's how the universe works. And so what I want you to understand is that you should always build everything on the foundation of positivity, because that is just laying concrete over concrete over concrete. And it's just solidifying the base. It's because anything that you do bad, it's that feeling that you carry along with it. That negative feeling that haunts you from the inside in, that just burns you from the inside when you're just thinking about it. When you're lying to someone, you're going to think about that lie that you said. You're like, is someone else going to catch me with my lie? And you have to say like 5 more lies to get off that one lie, and eventually that 5 lies that you said, you're going to have 5 more lies to carry out the other lie. So eventually that one lie that you say to protect yourself, you're going to say a few more lies and a few more lies, and it's going to snowball into something bigger that you cannot handle just because you just said one thing bad, right? That one thing that you say bad is the reason why you destroy yourself. And it goes on in the long run. I said it in one of the episodes. Time. Time is a friend of morality and justice. It is the enemy of immorality and injustice. It's because time will work for you or will work against you. It's kind of like interest. If you forgot to pay a credit card bill, it's going to interest and accrue into something greater than you pay something for $1,000, 10 years later you have to pay back $3,000 for that one thing that you pay because of the interest that build up. At the same time, if you invest into a mutual fund or something, then that money will grow into something greater. As the years pass by, it accumulates. Compound interest, and it goes both ways. Compound interest in the world of karma, the world of energy. It's because whatever good things that you do, it will accrue into something else. It will build up. Because you yourself is building on this foundation. And you're using time as an element to build up that foundation. It's that seed that you plant. When you plant a seed, it's not going to grow. Not just like that, right? But when you water it and you give it time, you'll see it sprout up and it starts to grow into something. And it gets bigger and it gets bigger as time passes by. At the same time, on the other hand, when you say something bad or something, that all that negative things that you do will start to add up. And time will work against you. Like having that one debt that you forgot to pay. That $1,000 that you purchased 10 years ago, you still haven't even paid it off yet. It's because you let time pass by, and that interest will grow. And it'll grow to this one point where you yourself cannot handle the payment. And then you declare bankruptcy. And then so that works in the same way in the world of karma, in the world of this energy that we live in. That's how the universe works. Okay, thank you, thầy.
Dạ, Chị Đà Phật, dạ, kính thưa quý vị. Thầy An Minh đã nhắc lời một vài điều mà thầy giảng ở cái show vừa rồi. Dạ, thưa quý vị, trong cái chương trình vừa rồi thầy cũng giảng rằng là những gì mà thầy giảng thì thầy nói rằng là chúng ta không nên tạo dựng những cái gì mà nó dựa trên hoàn toàn là những cái điều mà nó giả tạm, những cái điều mà nó hư ảo, những cái điều mà nó bi quan. Đó là cái danh từ mà thầy dùng là negativity. Tại vì á, là negativity thầy nói đó, khi mà chúng ta muốn tạo dựng một cái gì mà nó hoàn toàn dựa trên cái hư ảo đó, thì chúng ta thật ra không có tạo dựng, mà thật ra chúng ta đang đào một cái lỗ sâu để chúng ta lọt xuống thôi. Đó là những gì mà thầy nói. Cho nên thầy mới khuyên chúng ta rằng là ta hãy nên tạo cho mình một cái nền tảng, một cái sự nghiệp tu tập, một cái sự nghiệp đạo đức, một cái sự nghiệp làm người dựa trên một cái căn bản, mà cái căn bản nó hoàn toàn là đạo đức, căn bản nó hoàn toàn những lời thầy dạy, mà căn bản là hoàn toàn là những lời gì mà Đức Phật đã dạy, nó vững chắc đàng hoàng và nó không đi trái với cái định luật nhân quả, nó không đi trái với cái định luật nghiệp quả. Những gì mà mình làm hàng ngày chúng ta chỉ cần một cái điều xấu thì nó làm cho mình khó chịu. Chẳng hạn như thầy nói mình một lần mình nói láo, mình cảm thấy khó chịu, rồi bấy lâu nay người ta tưởng mình là người nói tốt, người ta hỏi mình thì mình cứ dựa một lý do khác mình nói láo. Một lần nói láo thành 5 lần nói láo, thành 10 lần nói láo. Cho nên chỉ cần một cái niệm xấu, một cái lần lỗi lầm thì nó có thể tạo ra những cái lần lỗi lầm khác mà mình không biết. Cho nên thầy mới dạy rằng có một lần thầy mới nói rằng là thời gian là bạn của công lý và là bạn của đạo đức, bạn của nhân cách. Nhưng thời gian nó ngược lại, nó cũng là kẻ thù của những người không tôn trọng nhân quả, của những người không tôn trọng đạo đức và những người không tôn trọng công lý. Đúng không thầy? Dạ. Cũng như là thầy nói, cái thời gian đó nó là cái gì á, mà mình làm việc tốt thì cái quả tốt nó đến với mình. Nhưng mà mình làm cái xấu thì cái xấu nó đến với mình. Như là thầy mượn một cái lý do nó rất là thực tế trong cuộc sống chúng ta. Và cái điều đó là thầy mượn ở đây, cái hình ảnh đây là cái tiền lời. Cái tiền lời mà chúng ta xài ở credit card, mà chúng ta không trả, mà chúng ta cứ để đó, thì càng ngày tiền lời nó tăng lên. 10 năm sau nó tăng lên. Nhưng ngược lại, nếu chúng ta biết dùng tiền bạc chúng ta mà chúng ta đầu tư vào những cái hưu trí tiền già, hoặc là hưu trí học bổng, hoặc là hưu trí những cái tiền quỹ học bổng, hoặc là những cái quỹ khác nào mà nó hoàn toàn tốt, thì càng ngày chúng ta càng được tiền lời nhiều hơn. Xin lỗi, trong cái lĩnh vực này thì Nhật Tường không rõ cho mấy, cho nên Nhật Tường chỉ có thể nói như vậy cho thầy, thì thầy có thể là thầy kiến thức thầy rộng hơn cái đó. Và thú gì, cái tiền lời đó hay là cái sự lời đó hay là cái sự tính toán đó, nó dựa trên cái định luật nhân quả, nó cũng là như vậy. Khi mà chúng ta làm một cái điều ác mà chúng ta không thấy rõ đó, chúng ta không nhận định rằng giây phút đó chúng ta đã lỗi lầm, mà chúng ta càng che giấu nó, chúng ta càng lấy cái lỗi lầm này bồi đắp lên cái lỗi lầm nọ, lấy cái che giấu này bồi đắp lên cái che giấu nọ. Thưa quý vị, trong một thời gian dài, điều gì đã xảy ra? Ta càng tạo lỗi lầm nhiều hơn nữa. Giống như là một cái nợ mà ta đã có mà ta không biết đó là cái nợ mà ta thanh toán, thì càng ngày cái nợ nó càng cao hơn, đến mức độ mà ta trả không nổi. Thì cuối cùng là gì? Thầy mới nói rằng là ta phải tuyên bố khai phá sản. Và thưa quý vị, đó là những gì thầy giảng ở cái chương trình vừa rồi. Cho nên thầy cuối cùng cái điều mà thầy nhắc chúng ta hãy vô cùng quan trọng là hãy sống, và sống cho nó chân thật, và đừng bao giờ mà sống dựa trên những cái gì mà nó hư ảo, dựa trên những cái gì mà tạo lỗi lầm, nhất là trong vấn đề giao tiếp giữa người và người với nhau. Và thầy, I have a question for this week. Okay, so I prepared a question for this time. For the young student in this society, when they go to school, they graduate from college, and they prepare for their job, they go interview. And in school, all the professors teach them, we should have confidence. Be confident in front of everybody when you speak. It's the right speaker, it's the confident speaker. In other words, when right speech, meaning you got to be honest, everything. But if you go apply for a job and they ask you, somebody, they even like lying, they're not good in that area, but they still lying in order to get the job. So will the right speech work for them in terms of when they graduate and they go apply for a job? Will right speech give them the confidence
when they go outside to the reality world. I'm talking about for the young people that they go college, and of course a lot of people watching the show right now. That's a good question, Anyang. And the answer is yes. But I would like to go into more depth after this short commercial break. Thank you thầy. Và xin quý vị quan hãy đừng rời khỏi máy, chương trình sẽ trở lại sau phần thông tin thương mại của đài. Nam mô Di Đà Phật. xây tương thân